Alo, hôm nay là ngày sinh nhật, ngày 1 tháng 6. Còn nói về U là 1960. Nhưng mà sự thật ra là làm giấy tờ lại. Cho nên là so với cái tuổi giấy tờ thì nó bị lệch đi 2 tuổi. Cũng xin nói thật với tất cả bạn bè, đây là lần đầu tiên ở trong đời Lê Đức Hiến làm sinh nhật. Thật là cảm động đối với gia đình vợ con đã ưu ái tổ chức cho cái ngày vui, cũng như tất cả bạn bè đã tới đây chúc mừng, bỏ ít thời gian ra để cùng chung vui với gia đình. Trước hết xin chân thành được cảm ơn. Thưa với tất cả bạn bè cùng với gia đình trìu mến, kiếp đời thật là mỏng manh, cuộc đời qua từng hơi thở. Nếu chúng ta không hít thật sâu, thở thật mạnh để tràn đầy sinh khí, thì cái đời sống con người thật là như cơn gió thoảng qua, như ngọn đèn kia một chút lay lắc cũng có thể lụi tàn và tắt ngúm với thời gian. Đó cũng là cái ý nghĩa của ngọn nến, của chữ đăng mà Lê Đức Khuyến trong bút danh thơ thì lấy bút hiệu là Đăng Tâm Thảo. Sự thật bút danh này đã có từ những năm tháng sống ở tại 62 Vũ Bảo, tức là trước năm 1999, trước khi rời nhà ra ngoài Quỳnh Thúc Kháng, 78 Quỳnh Thúc Kháng. Và hiện nay thì ở 04 Trần Khánh Dư. Vậy để làm thủ tục này, Lê Đức Hiến cũng xin được thổi tắt nến. Và tất nhiên là chúng ta cùng hát bài Happy Birthday. Thank you. Đêm qua mơ sáng em đang ôm đàn chiều muôn tiếng tơ, không gian trầm lắng như âu yếm ru ai trong giấc mơ, mái tóc nhẹ rung tranh vượng làn sóng, yêu ai anh nắng cùng đàn đầy với đôi mắt xa xôi. Anh yêu tiếng hát em như lời nguyện đẹp bao ước mơ. Anh như lầu vắng, em như ánh trăng theo muôn ý thơ. Muốn nói cùng em đôi lời chiều mến. Tim anh băn giá đàn ngành câu thát ngắm mong chờ. Hẹn em từ muôn kiếp trước, nhớ em mấy thuở bạc đầu. Anh đã âu sầu vì đường tơ vương vấn. Em để cung đàn
đưa anh về đâu. Dư âm chiến hát reo lên trong lòng anh bao nhớ nhung. Đêm mê lòng nhớ đêm qua giấc mơ môi em hét rung. Anh muốn thành mây nương nhẹ làn gió đưa anh rời cõi mơ hồ nào đấy buông kịp bấy đàn. Đêm qua mưa sáng em đang ôm đàn dịu buông tiếng tơ. Không gian trầm loãng như âu yếm ru ai trong giấc mơ. Mái tóc nhẹ rung trăng vừa làn sóng. Yêu ai anh nắng cùng đang đầy vơi đôi mắt mang xa xôi. Anh yêu tiếng hát em như lời nguyền đẹp bao mơ. Anh như lầu vắng em như ánh trăng gieo muôn ý thơ. Muốn nói cùng em đôi lời lời mê. Tim anh băng giá đang ngày ngày câu năm năm tháng. Hẹn em từ muôn kiếp trước nhớ em mấy của bạc đầu. Anh đã ông sầu vì đường thơ vương vắng. Em đến cùng đàn đưa anh về đâu. Dư âm tiếng hát reo lên trong lòng anh bao nhớ nhung. Đêm mê lòng nhớ đêm qua giấc mơ môi em hé rung. Anh muốn thành mây nương nhẹ làn gió đưa anh rời cõi mơ hồ nào đấy buông kịp bên đàn.